Xin chào tất cả các bác yêu lan trên mọi miền Tổ quốc. Trong video ngày hôm nay em chia sẻ cái cách thực hiện là hạ ki năm nhất đã mầm gốc ở trên cây và thực hiện trồng các bác nhé. Trong một số những cái trường hợp khi chúng ta thực hiện làm vườn với cái số lượng cây lớn thì sẽ có những cái chậu tương tự như thế này. Chúng ta thường hay nói là nó quá lứa đấy các bác, có nghĩa là không kịp hạ để trồng đúng thời vụ của nó mà chúng ta để ở trên cây. Để như thế này thì chúng ta thấy cái cây lan ki nó vẫn phát triển. Đây là những cái ki năm nhất các bác nhé. Đây, những cái ki năm nhất nó vẫn thực hiện phát triển và đến mùa của nó thì vẫn lên mầm gốc bình thường. Và có những cái thì nó vẫn ra hoa, ki năm nhất nhưng mà nó vẫn ra hoa các bác ạ, ra nụ và ra hoa. Đây cũng là một cây tương tự và em mới hạ. Đấy, các bác thấy đang nụ đúng không ạ? Những cái ki năm nhất. Từ những cái chậu lan này chúng ta mới thấy rằng là đối với cây lan nó có một cái sức sống rất là mãnh liệt. Dù không có giá thể gì nhưng mà nó vẫn phát triển được. Những cái ki năm nhất nếu chúng ta hạ và thực hiện trồng thì đôi khi nó cũng chỉ đạt được như thế này thôi hoặc cao hơn. Nhưng mà những cái ki không được hạ để trên cây, bộ rễ tua tủa ra ngoài nhưng mà nó vẫn phát triển và đến mùa vẫn cho lứa mầm gốc bình thường các bác ạ. Đối với cây lan thì chúng ta phải nhìn nhận nó là một cây mà có cái sức sống rất là mãnh liệt luôn, còn mắt, còn sự tồn tại các bác ạ. Như vậy thì trong một số những cái trường hợp những cái cây mà chúng ta có quá nhiều hoặc để sót thì cũng không vấn đề gì cả các bác nhé. Các bác cứ để ki ở trên cây như thế này. Đó, nó phát triển và đến mùa nghỉ của nó tự khắc nó sẽ thắt ngọn, rụng lá và cho thế hệ mầm gốc. Và khi đến thế hệ mầm gốc rồi thì chúng ta thực hiện đưa vào chậu cũng không vấn đề gì cả, không phải lo lắng gì các bác ạ. Thì đối với cây lan thì một năm nó sẽ thay bộ rễ một lần. Cái phần rễ các bác đang nhìn thấy nó sẽ dần dần nó hỏng đi. Vì sao lại vậy? Bởi vì khi mà cái thân lan nó đang còn quá trình phát triển thì rễ nó cũng sẽ thực hiện là ra để lấy về dưỡng chất. Khi cây lan đi vào mùa nghỉ, có nghĩa là nó rụng lá, thắt ngọn rụng lá thì bản chất nó sẽ ngừng quá trình trao đổi chất hoặc nó trao đổi chất ít hơn. Nó sẽ đanh thân lại như thế này, đúng không ạ? Đó. Và sau mùa nghỉ thì mầm gốc sẽ lên. Đó. Thì mầm gốc sẽ tiếp tục một cái thế hệ mới. Và những cái rễ mà chúng ta đang nhìn thấy đây chính là rễ của những cái thân này, đúng không ạ? Bây giờ kể cả như các bác bẻ ở đây đi thì cái phần này nó vẫn có thể cho hoa hoặc là cho một cái thế hệ, một cái lứa kim mới, chứ nó không hẳn là chết đi đâu các bác. Đó. Phần rễ này bây giờ gần như nó không còn cái tác dụng gì nữa, dần dần nó sẽ khô hỏng những cái đầu rễ. Đó. Thì chúng ta cứ thực hiện mạnh dạn thực hiện cắt các bác nhé. Đây là một cây mà em cũng mới thực hiện, em thực hiện cắt. Đó. Em hạ như thế này. Đó, chúng ta thấy những cái thân nó rất là đanh. Và những cái cây này thì bây giờ chúng ta đưa vào chậu thì nó rất là đơn giản. Chúng ta có thể là cắt tỉa những cái rễ hỏng này đi. Đó. Vì khi mà mầm gốc này lên thì nó sẽ có một cái thế hệ đầu rễ mới của mầm gốc này. Và chúng ta sẽ cắt sạch đi thì những cái đầu rễ mới nó ra nó không bị va quệt, nó không bị vật ngăn cản gì cả. Và chúng ta đưa vào chậu một cách rất là đơn giản. Cũng giống như là cái lô này các bác đang nhìn thấy. Và trước đó em cũng thực hiện là cắt tỉa và đưa nó vào những cái cốc nhỏ. Và bây giờ thì mầm gốc nó đã thực hiện nó lên. Thời điểm em cắt thì nó chưa có mầm gốc các bác ạ. Nó đang còn là những cái ki năm nhất và bây giờ thì nó đã có mầm gốc rồi. Các bác theo dõi trên màn hình thì thấy rằng là em đã thực hiện là cắt tỉa rễ sạch, đúng không ạ? Nó không còn như thế này nữa. Cái phần rễ đấy bây giờ nó không còn mang một cái giá trị gì nữa đâu. Chúng ta cứ mạnh tay thực hiện cắt. Đó, thì nó để cho chúng ta một cái thân lan có mầm như thế này. Và sau khi cắt xong rồi thì các bác lưu ý là chúng ta sẽ dùng keo liền sẹo để thực hiện bịt hai đầu các bác nhé. Khi mà bịt như vậy thì trong quá trình chúng ta tưới tắm chăm sóc thì nó không bị thẩm thấu nước vào và cũng không để khuẩn và nấm tấn công vào cái vị trí mà vết thương hở đấy. Và sau khi để khô, thường là keo đen này thì tầm khoảng độ 30 phút thôi các bác là nó thực hiện nó khô thôi.
và chúng ta thực hiện trồng một cách bình thường. Để trồng một chậu lan thì nó khá là đơn giản các bác ạ. Tuy nhiên thì nó yêu cầu về cái mặt kỹ thuật là phải chính xác. Nếu như mà chúng ta sai sót ở trong một cái bước nào đó thì dẫn đến cái chậu lan của mình theo năm tháng nó sẽ không được đảm bảo về phần chất lượng. Thì đây là vỏ thông mà em sử dụng các bác ạ, vỏ thông loại vụn và kết hợp với xốp. Đấy, một cái chậu cơ bản nhỏ thôi. Như chúng ta cũng biết thì đối với một cái cây lan thì nó không yêu cầu cao về mặt giá thể đâu, bởi vì sau tầm khoảng độ 2 năm chúng ta lại thay chậu một lần, bởi cây lan nó phát triển liên tục và theo năm tháng nó trở thành một chậu lan lớn. Nếu chúng ta cứ để những cái chậu to thì thứ nhất là làm cho vườn của chúng ta chật, thứ hai là cái lượng vỏ thông vào chậu nó sẽ nhiều, mình không tối ưu được. Và sau 2 năm thì những cái gốc của chậu lan thì nó cũng đã lớn lên rất là nhiều và chúng ta lại cũng phải tách. Dù chậu lớn nhưng chúng ta cũng phải tách, bởi không thể để một cái chậu mà có số lượng thân lớn chen chúc thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến chậu lan. Cho nên về cơ bản chúng ta chỉ cần một cái chậu như thế này là được. Đấy. Thì em trồng đơn giản cho nên là em sử dụng cái size chậu này các bác nhé. Và chúng ta lót vào một ít xốp ở phía trong của chậu. Đó. Một ít xốp như vậy. Mục đích là tạo cái sự thông thoáng dưới đáy chậu. Phần đáy chậu là một phần rất là quan trọng. Chúng ta để một ít xốp vào và đưa vỏ thông vào. Lưu ý hộ em vỏ thông xử lý sạch, và trước khi mình thực hiện trồng thì mình sẽ rửa lại nước các bác nhé. Tại vì vỏ thông thì có thể chúng ta sẽ ngâm vôi đấy các bác, sẽ ngâm vôi. Cho nên là trước khi mà làm là chúng ta chú ý một khâu nữa là rửa cho sạch. Em đang thực hiện trồng lô ki số lượng lớn cho nên là em tiện thể em trồng cái dùng cái vỏ thông size nhỏ này. Chúng ta cũng không nhất thiết là phải để vỏ thông nó ngang với thành chậu, mà tốt nhất là nó thấp hơn thành chậu tầm 1 phân đến 1,5 phân gì đó thôi. Đó. Thường là chúng ta có thể cắm một cái que để níu thân, nhưng mà chúng ta tận dụng cái gì ạ? Cái móc này để chúng ta có thể định vị thân một cách rất là đơn giản. Các bác có thể hỗ trợ thêm cho cây bằng một chút rêu hoặc là giớn, đúng không ạ? Đó, giớn chúng ta chỉ để một chút xíu vậy thôi, chứ còn không có để nhiều các bác nhé. Tại vì khi mà bỏ một cái lượng giớn hoặc rêu nhiều thì thứ nhất là cái độ ẩm của nó sẽ vượt quá. Cái thứ hai sau này thì nó có thể nó lên rất là nhiều những cái cây dại ở trên cái bề mặt chậu, như vậy là nó sẽ cũng mất đi cái phần thẩm mỹ và chúng ta cũng mất đi cái thời gian để thực hiện làm vệ sinh cho những chậu lan. Các bác đang quan sát trên màn hình thì em đã thực hiện là trồng xong một thân phi điệp. Đấy, em sử dụng cái kẹp để thực hiện là kẹp thân vào trong cái móc này và mầm gốc theo cái hướng thẳng lên. Chúng ta đặt nổi các bác nhé, không cần phải vùi viết gì cả đâu. Chúng ta đặt nổi và rễ tự khắc nó ra và nó sẽ bắn xuống. Và đối với mầm gốc thì chúng ta không lo về cái vấn đề là không ra rễ đâu. Tại vì khi mà nó đạt về cái chiều cao phù hợp, cái vấn đề thứ hai là cái dưỡng chất ở trong cái phần thân mẹ này nó đủ để nó nuôi cái mầm gốc lên. Đến một cái giai đoạn nào đó tự khắc rễ của mầm gốc nó ra. Đấy. Nếu như chúng ta muốn thực hiện ra sớm thì có thể là kết hợp B1 Super Thai và siêu lân đỏ để chúng ta thực hiện là pha và thực hiện phun cho cây. Đến cái giai đoạn này thì những cái mầm này nó đã mở lá và đã lấy được dưỡng chất một cách độc lập rồi. Mặc dù nó chưa có rễ đâu nhưng nó vẫn lấy được dưỡng chất thông qua cái bộ lá của nó. Thì chúng ta có thể sử dụng là 1 lít nước thì tầm 3 đến 5 giọt B1, 1 đến 2 giọt Super Thai và thêm vài giọt siêu lân đỏ. Chúng ta thực hiện là lắc đều và phun tầm 1 tuần một lần. Hàng ngày chúng ta vẫn tưới nước bình thường. Bộ rễ nó sẽ ra rất là đẹp các bác nhé. Trong video này thì tiện thể em trồng một cái lứa thực hiện là ki gọi là mầm gốc 52, tranh thủ chia sẻ cho bác cái cách đơn giản cơ bản nhất, không cầu kỳ để chúng ta thực hiện là đưa một cái thân lan vào chậu, và cũng như một số những cái lưu ý khi chúng ta thực hiện là trồng, và đặc biệt là cắt tỉa rễ sạch, dùng keo lên sẹo, thực hiện trồng nổi. Đó, ở dưới lót xốp và ở trên là vỏ thông. Kết hợp một chút giớn chi lê để chúng ta thực hiện trồng. Hàng ngày chúng ta thực hiện chăm sóc tưới tắm, và tầm 1 tuần chúng ta có thể thực hiện
phun phân cho nó một lần để bổ trợ cho cây nó thực hiện nó nhanh bén chậu, ấm chậu và thực hiện là phát triển cái mầm này nó phát triển nhanh. Rồi em xin chào và hẹn gặp lại các bác ở video sau. Nếu các bác cảm thấy video hữu ích có thể chia sẻ, like để nhiều bác mới cùng được xem video này. Em xin chân thành cảm ơn và chúc tất cả các bác sức khỏe.